Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 6, ngày 5 tháng 1 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 9, 6, 6, 3, 6, 9, 4, 5. Giải 6, các vé tận cùng mang số 0, 1, 1, 5, 3, 7, 4, 4, 1. Giải 5, các vé tận cùng mang số 9201, 2426, 2161, 8950, 6793, 5932. Giải 4, các vé tận cùng mang số 5367, 6717, 9652, 1153. Giải 3, các vé tận cùng mang số 50469, 00804, 01569, 47304, 36547, 91458. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 71363, 28859. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 08715. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 38267. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 11EB, 12EB, 13EB, 17EB, 20EB, 3EB, 4EB, 8EB.